Hello, in this video I'm going to help you to review the very basic thing about sine, cosine, and tan, the trigonometry. Firstly, we start with the definitions of sine, cosine, and tangent, actually, not tan, tangent. These things are the ratio between the sides in a triangle, including opposite side of this angle theta, adjacent side, and hypotenuse. Ba cái là sine, cosine và tan, nó là cái ratio giữa các cái side, các cạnh của một cái tam giác vuông. Chúng ta có opposite side tức là cạnh đối, adjacent side là cạnh kề, và hypotenuse là cạnh huyền. The side of an angle theta here is defined as the ratio between the opposite side of this angle, the yellow side here, and the hypotenuse. The cosine is the ratio between the adjacent and hypotenuse, and finally tangent is the ratio between the opposite side and the adjacent side. So it represents how long a side is compared to the hypotenuse, or compared to each other, represent how big this angle is. And the very important thing about this definition of the sine, cosine, and tangent is that it doesn't matter the length of the sides of the triangle, but the ratio between these lengths. Cái chuyện là cái triangle của mình nó lớn hay nhỏ như thế nào, các side này nó dài hay ngắn như thế nào thì nó không quan trọng, mà cái quan trọng là cái ratio, cái tỷ lệ giữa các cái side này. For example, here we have a triangle with the side 2.8 opposite side, 0.4 the adjacent side, and 4.9 which is the hypotenuse, and the angle here is 35 degrees. We can measure that with a protractor. The ratio between the opposite and the hypotenuse is the sine of 35 degrees, which is 2.8 over 4.9, which is 0.57. So it doesn't matter if we extend this, we zoom in, we make another very bigger triangle, like double the side of each side. For example, 9.8 here for the hypotenuse, and twice of its opposite side is 5.6, and here 8. Okay. Khi mà chúng ta có một cái similar triangle với kích thước lớn hơn, nhưng mà ví dụ như lớn hơn gấp đôi, nhưng mà cái angle ở đây nó vẫn là 35 độ, thì cái sine, cosine và tangent nó không hề thay đổi gì cả, nó vẫn là những cái ratio này. Sine does not matter, đó, tức là cái chiều dài của các cạnh này nó không quan trọng, mà quan trọng là cái ratio giữa các cái cạnh này. Ở đây thì mình có một cái activity nhỏ, mình có thể là thay đổi cái angle để mà xem các cái value của sine, cosine và tan. Tiếp theo mình sẽ xem cái phần này này. Đây. Có rất là nhiều những cái bài tập về trigonometry mà mình sẽ sử dụng cái gọi là unit circle để mình giải quyết nó. There are many problems in trigonometry, including solving a trigonometric equation or describing the function of a trigonometrical variables. The unit circle is a circle whose radius is 1. Unit circle là một cái đường tròn mà cái bán kính của nó, cái radius của nó là 1. It means with the center and position here, the length of its radius is 1. Counting measure from the center of the circle to this point, that is 1 unit. Or similarly, the distance from this center of the circle to the top position here is 1 unit. That is the reason why it is called the unit circle. Okay? And here we are describing the sine of an angle. For example, we have an angle like this, 30 degrees. Let's make it 30. Not exactly 30 here. Okay, almost like this. Okay, 30 degrees. Again, sine of this angle 30 degrees is the opposite, which is this red vertical dashed line, dashed segment. Okay, and the length of this dashed segment is 0.5, associated with the angle 30 degrees. Okay, với cái góc 30 độ thế này thì cái side của nó là opposite side này chia cho hypotenuse. Hypotenuse của cái triangle này chính là cái radius của unit circle, cho nên nó là 1, radius là 1. Cho nên cái sine
của cái angle 30 degree này nó chính bằng cái độ dài. It is equal to the length of this segment, the dash segment here, which is 0.5 for the angle 30 degree. Okay, let's change to another angle, increasing this angle. By the way, the angle is determined from the starting point here on the right of the circle, the extreme point on the right here. Okay, and we measure the angle in the counterclockwise direction like this, indicated by this red arrow. Okay, the angle. So when we increase the angle to, let's make example, 45 degree, a little bit greater than that, huh? I'm trying to make it exactly 45 degree, a little bit greater. Okay. By the way, similarly, the side of 45 degree is the opposite, which is this red and dashed line, divided by the hypotenuse of this triangle, which is the radius of the unit circle, which is 1. And the value of the sine of 35 degree is 0.712. It is greater, a little bit greater than 45 degree, and therefore the value of the sine of this angle is a little bit greater than the value of the sine of 45 degrees. Okay, if we keep increasing the angle like this slowly, here, up to 50, 60, so on, 70, 80, 90, when the angle becomes 90 degree here, 90 degree on the top, the maximum, the top point on this circle, okay, the value of the sine is maximum, because this is the length. There is no opposite side. This is the definition of sine 90 degree. Sine 90 degree is 1, and it is the maximum value of the sine function. Okay, maximum value. So as you can see on this graph, when the angle increases from, let me restart that. When the angle increases from 0 to 90 degree, there's a curve on a graph on this right part of the screen. Okay, it's a curve like this, increasing, starting from 0 and increasing to the maximum value following this curve. This is how a sine function starts and varies when we increase the angle from 0 to 90 degree. Okay, and if we keep increasing the angle like this, there's no way to keep increasing that. Okay, let me keep increasing that greater than 90 degree. Okay, so you can see on the right, the path is going down, the graph is going down there. And when the angle becomes 180 degree, the sine function becomes 0, because the sine of this angle is now, okay, again, when the angle is like 30 degree, the sine of the angle 30 degree is the length of this vertical line, vertical dash line, which is also the y coordinate on this vertical axis. Cái giá trị của cái sine của cái angle 30 độ này nó sẽ là cái y coordinate, tung độ y coordinate của cái point này ở trên cái vertical axis. Cho nên khi mà mình tăng nó lên đến 180 độ thì cái y coordinate nó là 0, và cái sine của 180 degree nó là 0 luôn ha. Và tiếp tục như vậy, keep increasing the angle, we have the lower part of this sine function in the negative part under the horizontal, the x-axis. And when we complete one revolution, once round, the sine becomes 0 again. So this is the graph of the sine function, starting from 0, increasing to the maximum at the value of 90 degree, and then decrease to the minimum value, which is -1, at the angle of 270 degrees, and finally become 0 when the angle return to 360 degree, which is one round of the circle. Okay, so that is how the value of the sine function, which is the vertical coordinate of this, the vertical axis of this point,
the y coordinate of this point is the sine. Okay. The next thing, similarly, we have the graph of a cosine function. When we increase, we change the angle like this, from starting from 0. Note the yellow point on the top here. The cosine of 0 degree is 1. That is the definition, because cosine of an angle is defined as the ratio between adjacent side. In this case, the adjacent side is the pink length, the pink side here, over the hypotenuse. And the hypotenuse, in the case the angle is 0 degree, there's no hypotenuse. And cosine of 0 is defined as 1. When we increase the angle here to like 30 degree, the cosine again is the ratio between the adjacent side, which is the pink length here, which is the x coordinate of this point, the yellow point here, which is its x coordinate. Okay, and the length of this pink side of the triangle is 0.866, and keeping. So we see that when the angle here increases from 0 to 30 degree, the cosine of this function, cosine x, decreases from the maximum to, keep increasing like that, the angle here. The cosine will decrease to 0, and then change the direction to become negative value, and then keep increasing, but in the negative side, becoming minimum -1 at the angle of 180 degrees. 180 degree here. The cosine is -1. Okay, and so on, completing one round here on the top, 360 degree. So the cosine function start from 1 and decrease to 0 like this, and then increase to the maximum again. And the period of this function is 360 degree, which is 2 pi in radian, 2 pi. Cái period, tiếng Việt gọi là chu kỳ của hai cái function là sine và cosine thì nó đều giống nhau, và nó chính là 360 độ. Chúng ta thấy khi mà chúng ta xoay cái move cái point này một vòng tròn, when we rotate this point one complete round, the sine function return to 0 again after 360 degree. So the value 360 degree is the period of both the sine function and the cosine function. The sine function starts from 0 and increase to maximum and then decrease like this. Okay, and the cosine function, in the other hand, oppositely, start from 1 and decrease to becoming 90 degree, 0 at 90 degree, and so on. The next thing is the tangent. Let me look for that value, the tangent. Okay, here. Again, the tangent is defined as the ratio between the adjacent and the hypotenuse. Adjacent, in this case, for example, let me make the angle 45 degree here. I'm increasing it to 45 degree. Okay. In this case, this is a isosceles right triangle. Đó là một cái tam giác vuông và cân, có nghĩa là hai cạnh của góc vuông ấy nó bằng nhau. In this case, the angle is 45 degree. The isosceles right triangle having both sides equal to each other, and those sides, the blue side is the cosine of this angle, and the green side of this triangle is the sine of the angle 45 degree, and the tangent of this angle 45 degree is the ratio between the opposite and adjacent, which is 0.707 divided by 0.707, meaning the ratio is 1, and therefore the tangent of this angle 45 degree is 1. Tại vì tam giác này vuông cân, hai cái cạnh bên bằng nhau, cho nên là cái tỷ lệ giữa cạnh đối và cạnh kề, opposite và adjacent, nó là 1. Và các bạn có thể nhìn thấy là cái line màu trắng ở ngoài này, cái line màu trắng ở phía bên ngoài này, nó có cái value là 1 đấy. Thì cái value 1 đó nó là cái radian của cái đường tangent.
we see that the line outside the circle, tangent to the circle, the tangent of the circle means that this line has only one single common point with the circle. Có nghĩa là cái tangent nó chỉ có một cái điểm chung duy nhất với cái đường tròn này thôi. Và nó perpendicular. The tangent also perpendicular to the radius drawn from the center of the circle to this common point. Cái tangent này nó vuông góc với cái đường radius, nó kể từ cái đường radius từ cái tâm đường tròn đến cái điểm chung đó nhé, điểm chung common point. And in this case, the tangent has the gradient of 1, and this is the value of the tangent of 45 degrees. That is the meaning of the tangent. Okay. And keep increasing the angle. We can have many other values of the tangent. And the special thing about the tangent is that it can be greater than 1. It's not like the sine and cosine function. The maximum value of those things, sine and cosine, is only 1. But the tangent of an angle can have a value greater than 1 and even become very, very big when approaching. The angle approaches. The angle is very close to 90 degrees, as you see here. The tangent now is almost horizontal. Bây giờ chúng ta thấy rằng cái tangent này gần như là nó nằm ngang. Và khi mà cái góc là bằng 90 độ, when the angle is 90 degrees, the tangent is undefined because we cannot have a bottom of the definition of the tangent, which is adjacent side, to be 0. But if the angle, the vertical value like this, the tangent of 360 degrees is still 0. The tangent of a very small angle is a small value also. So it is an increasing function here. And then, become a negative and decrease. Okay, that is the definition of the tangent. Okay, the next thing which is very important that I like you to pay attention to and learn this rule to remember the special value of some special angle. I'm looking for that. Okay, to solve some trigonometrical problems, equations and functions, we need to memorize, to remember the special value of some special angles. Để mà giải quyết nhiều cái bài tập về trigonometry thì mình cần phải nhớ được một số cái value của các cái angle đặc biệt. Bởi vì là trong paper 1 thì mình sẽ không được phép dùng máy tính, và nếu không nhớ được cái này thì có rất là nhiều câu trong paper 1 này mình sẽ không thể làm được mà không có máy tính ha. Ở đây chúng ta có là 3 cái góc đặc biệt, cái angle đặc biệt mà mình cần phải nhớ, đó là 30 degree, 45 degree and 60 degree. Và mình có cái table ở đây. Cosine of 30 degree is the square root of 3 over 2. Square root of 45 degree is the square root of 2 over 2. And the square root and the cosine of 60 degrees is 1 over 2, 1/2. So can you see the pattern? Mình có thấy được cái quy luật gì trong cái sự thay đổi của cái cosine này không? Chúng ta thấy này, nó đều có cái số 2 ở bottom ha. It is there are also the value 2 at the denominator, the bottom of these fractions of the cosine. Okay, and we see the value here decreases from 3 to 2 and 1. Thì cái mẹo, cái tip để mình nhớ cái này đây, đó là cái phần bottom nó luôn luôn là 1/2 là 2 nhé, tức là phần mẫu số denominator là 2 này, rồi là cái phần tử số numerator mình sẽ viết cái dấu square root của 3, rồi square root của 2, rồi square root của 1. Tất nhiên square root của 1 là 1 rồi đó, cho nên mình sẽ có được cái quy tắc của cái cosine như thế này ha. Square root 3, square root 2, square root 1 tất cả chia 2. Mình sẽ có được cái bức hình ở bên này ha. Mình nên viết một cái nốt nhỏ về các cái value này ở trong một cái vở hay là cái nốt nào đó của mình để mình dễ mình nhớ được cái này ha. Mình thấy quy tắc chưa? Square root 3, square root 2, square root 1 tất cả chia 2. Và ngược lại với cái sine nhé, thì cái cosine nó giảm từ square root 3 xuống square root 2 và xuống 1. Thì ngược lại cái sine nó sẽ tăng lên từ 1 cho đến square root 2 và đến square root 3. Cho nên mình chỉ cần nhớ một cái thì mình sẽ suy ra được cái còn lại. Sau khi mà mình suy ra được cái sine là cái thứ tự ngược lại, the reverse order of the cosine from 30 degree to 60 degree, we take the ratio between the sine and the cosine to have the value of the tan of the angles.
And so we have here example, the tan of 30 degree is the square root of 3 over 3, which is the sine, which is 1/2, divided by the cosine, which is square root of 3 over 2. Okay, and ratio of the sine and cosine of the angle 45 degree is the same thing, sine and cosine for. And also this is a very special angle when the cosine and the sine is the same, are the same. Hai cái angle 45 này rất đặc biệt, đó là cái cosine và cái sine của nó bằng nhau ha. Cho nên cái ratio của nó là cái tangent ấy, nó bằng 1. Và tương tự như vậy, 60 độ thì cái tangent sẽ là square root of 3. So this is the most important value that I highly recommend you to remember, okay, by following the rule, decreasing from square root 3 to square root 2 and square root 1, and then divide 2 at the bottom. Okay, let's use what we have learned here in this video about the special value and the unit circle to solve a problem in paper 1 last year, 2022. I have here a problem, the question number 5 in the paper last year, recently in May 2022, times 1 2 for Vietnam included, okay, on Friday 6th of May. Paper 1. It is given this equation, the cosine of x over 2 plus pi over 3 equal to 1 over the square root of 2. And the question asks us to find the least positive value of x. Cái câu này nó bảo mình tìm cái giá trị dương positive nhỏ nhất, least của x, để cho cái cosine x chia 2 cộng pi trên 3 này nó bằng square root của 1 over 2. Thì để làm được cái câu này thì mình cứ xem như toàn bộ cái expression ở bên trong cái dấu bracket này nó là một cái term nào đó. Ví dụ như thầy có thể xem nguyên cái này nó là một cái angle theta nào đó thay vì x, bởi vì viết thế này thì nó hơi dài cho mình chỉ thay thế một xíu cho nó gọn hơn thôi. Okay, let's assume that theta equal to x over 2 plus pi over 3 so that we can simplify this equation. It is just like cosine of an angle theta, which we don't know what the angle theta is, how many degree, 45 degree or 60 degree, we don't know. We are finding it, the value of x, which is least positive, okay? And this cosine equal to 1 over the square root of 2. And this thing, 1 over square root of 2, is actually can be written as the square root of 2 over 2, which is one special value among the value that I recommended you to memorize, which is this thing, okay? The cosine of 45 degree will be equal to the square root of 2 over 2. So the angle theta here is supposed to be 45 degree, okay? But not only this angle 45 degree is the only solution. It's not the only angle that can have the cosine value to be square root of 2 over 2. As follow, we use another unit circle. Okay, let me try drawing a beautiful unit circle. It is not very beautiful, but you know, clear enough, right? This is the horizontal axis, which is the cosine axis. Okay, cosine axis, and the vertical axis is the sine axis. Sine axis. The values value 1 over square root of 2. 1 over square root of 2 is equal to 0.71. It's just my memory. I remember that thing using the calculator. Okay, so that value 0.71 is here. This is, can be written as square root of 2 over 2. Okay, and for the cosine value to have this value here, the length here is the adjacent length of the triangle, and the triangle I'm talking about is this triangle. So the point that we determine the angle is here, this point. Let's call it the point A, okay? And the angle here, so that the cosine is square root 2 over 2 is 45 degree, okay? As I recommended you to memorize this special value.
Or another way that you can do that is if you can bring a compass to draw a circle in your testing room in the paper. Nếu mình có một cái compare để mình vẽ cái circle và mình có một cái thước để mình đo cái chiều dài của cái đoạn này nó đúng bằng 0.71 thì sau đó mình sẽ vẽ ra được cái triangle này nó khoảng 45 độ ha. Nhưng mà tất nhiên là cái kiểu đó thì nó rất là mất công và nhiều khi mình cũng không nghĩ đến chuyện đó đâu. Okay, this is 45 degree. But this is not the only angle. There's another angle which is at the bottom here. Because the x coordinate of this point B, cái điểm B bên dưới này nó cũng có cái x coordinate của nó là chỗ này này, tức là square root của 2 chia 2 ha, square root 2 over 2. And the angle here below the horizontal axis is also 45 degree. But as I mentioned once in the explanation about the definition of the angle is measured in the counterclockwise direction from this extreme point on the right to this point. Chúng ta đo một cái angle gọi là positive khi mà nó đi theo cái chiều ngược chiều kim đồng hồ như thế này, thì cái angle chỗ này là 45 độ. Nhưng mà nếu như mình vẽ một cái mình đi theo cái hướng ngược lại từ cái extreme point này mà đi xuống bên dưới này theo chiều kim đồng hồ ấy, thì nó sẽ được gọi là negative 45 degree chứ không gọi là positive 45 degree ha. So we can define this angle as minus 45 degree, okay? Because we're measuring it in the clockwise direction theo chiều kim đồng hồ, okay? Minus 45 degree. So the solution here we can write in the answer sheet. The cosine of theta means x over 2 plus pi over 3 is equal to square root of 2 over 2, which is equal to cosine of 45 degree or minus 45 degree. But notice the given value here, the pi. The value pi here means the angle is measured in radian, not in degree, and therefore we cannot use the value 45 degrees, but we have to convert this degree into radian. Okay? Bởi vì cái value pi ở trong cái equation này người ta cho nó là pi là radian nha, cho nên mình không thể sử dụng cái value degree được, mà mình phải convert sang radian. Để mà convert sang radian thì mình làm thế này: 45 độ này, 45 degree này. Convert sang radian thì đầu tiên mình sẽ chia cho 180 độ và sau đó là nhân với pi. Thì đây là cái quy tắc của mình convert nha. Mình thấy rằng 45 độ thì nó sẽ là một nửa của 90 độ và 90 độ là một nửa của 180 độ, cho nên cái này nó sẽ bằng với lại là pi over 4. Okay? Nói cách khác là 45 độ này thì bằng 1/4, 1/4 of 180 degree, and therefore the 45 degree is equivalent to pi over 4. Okay? So here I can write the cosine of pi over 4, or it can be equal to the cosine, or it can be equal to the cosine. I can write here equal to the second thing, which is cosine of minus pi over 4 also. These are the two values that can make the cosine to have the value of square root 2 over 2. Okay? But they are not all. Thực ra khi mà cosine mà nó bằng square root 2 chia 2 thế này này thì mình sẽ có rất nhiều, có vô vàn cái value. Mình chỉ cần rotate cái điểm A này, cái point A này một vòng, tức là rotate nó 360 độ. Từ điểm A này rotate một vòng 360 độ, tức là cộng thêm 2 pi vào thì mình sẽ có một cái value mới. Hoặc là cái point B này cũng thế, mình cũng rotate nó 360 độ. Từ điểm B này ha, từ điểm B dưới này mình rotate nó 360 độ thì mình sẽ có một cái điểm mới, một cái angle mới. Đó là ví dụ như điểm A đi, điểm A này mình rotate nó 360 độ thì cái angle mới nó sẽ là 45 độ cộng thêm 360 độ. Đó, thì nó bằng 405 độ ha. Thì cho nên là trước đây thầy có nói là cái sine function và cosine function nó có cái period là 2 pi đấy, period 2 pi. Cho nên là cứ tiếp tục rotate như thế
Đó rồi. Mình rotate một vòng 360 độ thì mình sẽ có một value mới ha. Sine function period. Và đem tìm một cái bức hình để minh họa rằng là mình cứ tiếp tục mình rotate nó thì mình sẽ có vô vàn value ha. Graphing the sine. Cái mình đang làm là cosine function, phải là sine function. Cosine function. Okay. I'm looking for a GeoGebra also. This is a simulation. It's very helpful to illustrate things. Okay. Period. Well, let me illustrate that on cos decimals here. A cosine function, cosine of x, for example, here. So the cosine of x starts from 1 and decrease to 0 at 90 degrees, which is pi over 2, and become 0 at 3 pi over 2, and become 1 again at 2 pi. 2 pi here is the period. Okay, the next period here will be 4 pi, and so on. The next one here is 6 pi, okay, and so on. 8 pi, and so on. 10 pi. If we have an angle of 4 pi over 4, which is 45 degrees, let me draw a horizontal line at 45 degrees, which is y equal to pi over 4. Okay, this horizontal line. Cái điểm này này, nó là no, x is supposed to be the cosine. Cosine equal to square root 45 độ. Cái value cosine là canh 2 trên 2, 1 trên canh 2 đấy. Square root of 2 over 2. This square root 2 over 2 is the cosine of 45 degrees. So the value here, x is pi over 4, meaning 45 degrees. Okay. Chỗ này là 45 độ này, pi over 4 này. Mình cộng thêm 2 pi nữa. Cộng thêm 2 pi, tức là pi over 4 mà cộng thêm 2 pi nữa. 2 pi tức là 8 pi over 4. 1/4 cộng thêm lại 8/4 nữa thì sẽ bằng 9/4. Chỗ này là 6/4 à. Chỗ này thì khác, chỗ này thì nó sẽ tương đương với lại là âm 45 độ ấy ha. Thầy sẽ nói thêm chỗ này vì sao nó là 7 pi trên 4 sau nha. Bây giờ mình giải tiếp cái bài này nữa ha. Rồi. Cái value pi over 4 này bây giờ thầy sẽ nói nó luôn là nó đúng bằng cái value gọi là 7 pi over 4 luôn á. 7 pi over 4. Lý do vì sao nó bằng, nghe kỹ nha. Mình có minus pi over 4 có nghĩa là âm 45 độ. Đó. Thì thay vì âm 45 độ mình vẽ theo cái chiều kim đồng hồ thế này. Mình có thể vẽ cái angle với cái điểm B này theo cái chiều kim đồng hồ, tức là từ đây, để thầy đổi cái màu khác nữa đi. Pink color cho dễ thương ha. Từ đây này. Đó, mình vẽ theo chiều ngược chiều kim đồng hồ counterclockwise một vòng như thế này, theo chiều counterclockwise thế này. Tới cái điểm B này ha, thì cái angle màu hồng này, pink color này ha, thì nó sẽ là một cái angle equivalent với lại là minus pi over 4. Và cái angle đó là bao nhiêu em? Angle đó sẽ là 360 độ trừ đi 45 độ. 360 trừ 45 thì còn 315 ha, 315 độ. Và mình sẽ convert 315 độ này sang là pi nha. Mình lấy 315 này chia cho 180 này và nhân pi thì mình sẽ có được cái radian. Cái angle in radian associated equivalent to 315 degree ha. Và 315 độ này thì thực ra nó là một cái multiple time của 45 độ ấy. 45 độ nhân 2 là 90 này. 45 nhân 4 là 180 này. Rồi tiếp tới chỗ này là 45 nữa. 45 nhân 4 tức là 4 lần của pi trên 4 ha, 4 lần pi trên 4. Tới chỗ này là 5 lần pi trên 4 này, 6 lần pi trên 4 này, 7 lần pi trên 4 này. Cho nên đó là lý do mà nó là 7 pi trên 4, nó 7 pi over 4. Hoặc là mình cứ tìm cách mình simplify cái fraction này là được ha. Mình chia cho 45 ấy, 315 chia 45. 180 chia 45 sẽ còn 4 và 315 chia cho 45 thì mình sẽ còn 7, cho nên đó là lý do mà nó sẽ bằng là 7 pi over 4 ha. 7 pi over 4. Rồi. Và bây giờ tới cái phần khó của câu này người ta bảo rằng là tìm cái least possible value. Cho nên trong số 3 cái kết vẽ viết ra ở đây thì mình sẽ tìm cách mình solve for x rồi mình chọn ra cái nào là least possible value ha. Đây này. Nếu như if ha, hoặc là mình có thể viết là nếu như mà x over 2 cộng với pi over 3
Đó, mà nó bằng với pi trên 4 này, pi trên 4 này đây. Thì bây giờ mình sẽ solve for x này ha. X này đầu tiên là mình sẽ chuyển cái minus, mình trừ hai bên với lại là pi over 3 để được x over 2. X over 2 nó sẽ bằng pi over 4 minus pi over 3. Pi trên 4 trừ đi pi trên 3. Common factor, common denominator sẽ là 12. Chỗ này 3/4 trừ đi lại là 4/3, nó sẽ còn âm 1 nha, pi over 12. Mà như vậy ấy, thì x nó sẽ là một cái negative value, x negative. Và cái đề bài nó bảo là cái value x nó phải là positive, cho nên mình sẽ không chọn nó, mình sẽ eliminate nó ha, eliminate it, tại vì nó là negative. Đó, bây giờ mình tới cái trường hợp thứ hai nha. Trường hợp thứ hai và thứ ba này thực ra bằng nhau, hai cái angle là minus pi over 4 và 7 pi over 4 này là giống nhau nha. Chọn cái nào cũng được hết. Bây giờ mình viết này, x over 2 plus pi over 3 thì bằng minus pi over 4. Đó. Thì sau cái equation này ha, x over 2 nó sẽ bằng minus pi over 4 minus pi over 3 nữa. Như vậy thì sao? Nó sẽ là minus luôn, cho nên mình sẽ không chọn này. Thôi mình cố tình mình né cái này đi nha, xóa này đi, đừng có làm. Đó, tại vì nó là minus, nó là số negative, không chọn. Bây giờ mình sẽ lấy cái con số là 7 pi trên 4 này để cho nó là positive ha. Rồi, vậy thì là 7 pi over 4 này mình sẽ trừ đi pi over 3 ở bên này ha, trừ đi pi over 3 để mình được cái x over 2. Rồi, chỗ này common denominator là 12, chỗ này 7 x 3 21, 21 pi, chỗ này là nhân 4 lên, trừ đi 4 pi. Như vậy thì cái chỗ này nó sẽ là 21 trừ 4 17 ha. 7 pi over 12 equal x over 2. Đó. X over 2 là 17 pi over 12, như vậy thì x bằng mấy? Mình chỉ cần nhân đôi lên thôi đúng không? Nhân 2 từ dưới này lên, hay khác là nhân 2 ở hai bên. Multiplying 2 on both sides, we have x equal 17 pi over 6. And this is the solution, the answer, which is the least and positive value. Còn nếu mình tiếp tục mình tăng lên chỗ mà pi over 7 pi over 4 này mà mình quay tiếp một vòng tròn nữa, mình cộng thêm 2 pi vào nữa, thì cái value nó sẽ trở thành một value lớn hơn, nó không còn là least value nữa, cho nên mình sẽ không cộng thêm ha. Thì đây là cái cách để solve cái bài này. Đây là một cái bài cũng khá là khó ở trong paper 1 đấy. Nhưng mà mình minh họa là cái việc sử dụng cái unit circle nó quan trọng như thế nào, và việc mình nhớ được các value đặc biệt đây, các value đặc biệt của các cái angle là 30 độ, 45 độ và 60 độ nó có tầm quan trọng như thế nào, how important it is, how significant it is in solving, trigonometrical problem like this one, okay, and many other. Khi mà làm bài thi final thì có thể có những cái bài trigonometry nó dễ hơn thế này nha. Đây là một bài khá là khó. Rồi, cảm ơn các em.